ở đây chị nấu xương nhiều nữa nên là cái nước nó ngọt từ xương á. Dạ. Cái nước lèo nó ngọt từ xương nó ra, không có bỏ thêm cái gì. Xin chào buổi sáng cả nhà, chúc cả nhà có một ngày thật là nhiều năng lượng và nhiều niềm vui. Xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì những ngày gần đây mình tự nhiên mình thèm hủ tiếu Nam Giang mà đang định đi ăn nên cũng quyết định là quay luôn. Mà chạy bữa nay cái tiệm kia nó không có bán. Rồi hỏi thằng em thì thằng em nó giới thiệu ở ngay khu 11 này có một quán mà mình cũng chạy đường này nữa. Mình không có để ý là ở ngoài trước có cái bảng để là cái hủ tiếu Nam Vang Ngân Phát. Thì bây giờ ngày hôm nay mình sẽ vào trong đây ăn thử cái hủ tiếu Nam Vang Ngân Phát của thằng em giới thiệu xem nó như thế nào và chia sẻ nó luôn cho cả nhà. Rồi, cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn đăng ký nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Quên nói địa chỉ 16/1 đường Lữ Gia, quận 11. Ok. Yo. Rồi, trước mặt cả nhà là thấy có sườn với xương ống nữa. Đúng rồi. Xương gân, xương mỡ. Là cái xí quách 30.000 với 25.000 là ở đó đúng không? Đúng rồi, còn là hủ tiếu xương. Hủ tiếu xương thì bạn kèm hủ tiếu chung như này. Là ăn hạt sẵn và kèm thêm phần này. Nước trụng, rồi nước lèo. Hủ tiếu khô nè. Ồ, cái sốt thơm quá ha. Tỏi phi, cà sa bấu. Rồi, lên hàng. 7 người bán liên tục nè. Ở đây là xếp chén sẵn hết. Là một cương chén này mình 45.000 nè đúng không em? Đúng rồi. Ông ơi, đi cho anh chờ Thông ơi. Đây, mời cả nhà. Cũng chen được vô rồi. Rồi cô đang cắt nguyên liệu. Gan, thịt, tim với lại bao tử. Cả nhà nhìn miếng tim là cô vừa làm cái là chín tới, nó vẫn còn cái hồng hồng nè. Ồ, con tôm to lắm nha. Đó. Một miếng tim mới nữa nè. 6 giờ sáng là bán đến 1 giờ trưa. Bắt đầu là nghỉ 3 tiếng. 3 tiếng là để mình chuẩn bị đồ tiếp đúng không? Đúng rồi, nghỉ trưa. Tới chiều 4 giờ bán lại tới 22 giờ. 22 giờ. Vậy là có 2 khung giờ để mọi người có thể đến. Nguyên xô thịt với trong đây phá lấu.
ở đây chị nấu xương nhiều nữa nên là cái nước nó ngọt từ xương á. Dạ. Cái nước lèo nó ngọt từ xương nó ra, không có bỏ thêm cái gì. Đó, thấy miếng thịt nè, thấy không? Cả nhà nhìn thấy miếng thịt không? Hồng hồng á, tươi. Quá quá trời đông luôn, nên mọi người là đang tập trung làm, nên mình quay tổng thể, mình chia sẻ cho cả nhà nha, cũng không dám làm phiền mà mấy anh chị. Đây, mời cả nhà coi tất cả các gia vị nguyên liệu để ở bên đây. Họ làm sẵn hết từng chén này để bán cho kịp nè. Ở thịt bằm, em bé đấy cho mà với dai cái không lòng luôn. hủ tiếu khô, Gì mà em bé nãy làm tội không không? tỏi, cải sá bấu, có cải sá bấu rồi ngon rồi đó. Thịt bằm mà cái hạt rất là to. Máy đây. Số 3. Thôi cái lòng. Số 2. Đó. Xương có sụn nè, đủ loại luôn. Ai mà thèm xí quách là bao la. Cái này lúc nào mình cũng có đủ hết em. Đúng rồi. Không có sợ hết. Cái, ở đây là người ta ăn xương nhiều nên là nước không tốt nha. Tầm trưa là hết xương rồi. Nước số 1. Ta ăn khô với xương nhiều. Nhưng mà khách muốn ăn xương là phải đi sớm. Nước lèo. Đây các loại rau, salad, ngò được xếp sẵn ở đây hết rồi. Nói chung là mình đứng ở ngoài ở nhà ngồi là thấy được hết ở trong cái gian bếp này luôn. Rồi mất chỗ rồi, đi vô quay đó rồi mất chỗ, quán quá lâu rồi, cứ khoảng 15-20 phút rồi một lượt khách ùa vô vậy nha. Nên mình đang làm tô khô hả? Nãy giờ thấy ăn khô nhiều quá ha. Dạ đúng rồi, ở đây ăn khô nhiều. Sốt đặc trưng. Hủ tiếu đây mình xài hủ tiếu gì nè? Hủ tiếu tươi. Hủ tiếu tươi. Của Bến Tre. Bến Tre. Dạ. Cái này là mình không có để qua ngày được. Không để qua ngày. Trong ngày là ăn xong. Ăn khô mình cũng ăn khô. Bữa giờ lâu cũng không ăn khô. Đó. Tự chạy. Ông ơi. Hai tô 17 à, thao anh tí. Thì trong cái nồi nước lèo là sẽ lâu lâu là mình sẽ thả thêm xương vào nữa nha. Cái xương mà đã là chín đó, để nó trọng nữa cho thêm ngọt nước. Đây là tô xí quách nhiêu phát? 45 Tô 45. Miễn miễn không? Con chim bên Tô 45. Ủa đâu? Ý là cái chén cái này là của cái hủ tiếu khô xí quách đúng không? Đúng rồi. Còn một phần xí quách thêm á, hay là mới làm 15. 15 30. 15 30. Ăn thêm. Ăn kèm chung với hạt sẵn hoặc là cái gì đó. Ok, Phú sẽ gọi thêm một cái xí quách riêng nữa. Cái này là 45 nè. Cho những ai thích ăn xương xí quách. Có thịt thà đầy đủ nha. To. Khô không lòng. Khô không lòng. Mì hả chú? Tô này mì. Khô không gan không giá. Để thấy chú mỗi lần chú trụng xong là chú đè cái giá cho nên nước ra cho chắc nước luôn. Mì là có cái xô nước lạnh bên đây nữa để cho nó săn sơ mì. Đó, trong nước lèo. Cái đó là cái chính đó.
khô không gan không giá đây. Rồi. Tô này tô của mình đó cả nhà. Nói chung là không gian bếp có hạn, không phải là mỗi nơi mỗi khác khó. Khô dài. Đấy. Quán mình bán được bao nhiêu năm rồi? 10 năm mà anh. 10 năm. Năm nay là năm thứ 10. Tròn 10 tuổi. Quên cái này là cải thảo cả nhà, thành ra Phú nó lộn cải sáu báu. Cứ lộn. Cải sáu báu mà cải thảo lên. Ủa gì? Dạ đúng rồi. Ờ. Nói chung một thứ hết á. Tiền 15 luôn. Cài của hai anh này á. Rồi còn cái xí quách nhỏ nữa. Bèn. Đó chén xí quách nhỏ luôn, coi luôn. Chén 15. Rồi. Lựa, cái này 15 nữa hả? 15 hay 30? Dạ cái này 15 anh. Ừ. Đừng khuyến mãi thêm nha. Bán đúng, bán đúng nha, bán đúng nha. Đó. Rồi. Ăn thôi. Rồi, ok cả nhà ơi. Nói chung là cũng xin lỗi cả nhà, tại vì nói chung là không thể nào phối hợp được với quán, vì quán bán rất là đông. Muốn quay kỹ nhưng mà mình cũng không có nên làm ảnh hưởng quán, cho nên cố gắng là quay những hình ảnh nào nó đẹp nhất để gửi đến cho cả nhà. Thì bây giờ thì chắc là Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta ăn hủ tiếu Nam Giang. Thì ở đây có món là rẻ đặc trưng nữa là ly cacao sữa 15.000, và nếu mình không uống thì vẫn có trà đá miễn phí nha. Đó, trên bàn thì có các gia vị đầy đủ nè, tỏi nè, sa tế nè, nước mắm, tương ớt, nước tương, và có cái hũ mà sốt để mà nếu mà chúng ta ăn khô mà chúng ta cảm thấy không có thêm hơi lạc chúng ta nên thêm. Rồi trộn nha các bạn. Trộn bạn ơi. Thêm sốt luôn mà. Để từ từ nếm thế giả. Thấy có vẻ nó hơi thiếu. Hủ tiếu tươi. Mời cả nhà. Đói quá thèm hủ tiếu Nam Giang bữa giờ. Cũng vừa đủ á. Mình sẽ thêm luôn đi. Ở đây có cái điểm này, có cái đó mình thích á. Nhiều chỗ á họ trộn khô nhưng mà ở ngoài chỉ có nước tương thì chúng ta tự thêm thôi, mà có cái sốt riêng nó ở ngoài luôn. Sợi hủ tiếu tươi dai rồi sợi đây. Đó, quên thử miếng nước lèo. Nước lèo ở đây thì nấu xương nó màu nó nâu được. Đúng nghĩa là ngọt đậm đà và vị xương luôn đó nha. Mình nếm là có cái vị mà của tủy rồi chất ngọt của thịt đó. Đó là cảm nhận được liền luôn. Này bây giờ bỏ rau vô nha. Cái tô này Cái gì? tô là tô Bỏ đây ăn chung mà. Rồi bỏ vô nước lèo riêng. Bây giờ là tới giây phút cho những ai thích cay.
7. Nhiều nữa. Thôi vừa đủ. Đẹp. Vừa nữa hả? Rồi vừa nữa. Đáp ứng mong mỏi của bạn. Ta tế vô luôn. Tới luôn. Tế vô luôn. Á chà. Rồi xong tôi rồi đó. Đấy, được đấy. Xong tôi rồi đó. Đậu được đấy. Quán này có để ý nãy bán thì cũng hơi có cái nhược tí xíu ha. Đa phần giờ tôi thấy quán hủ tiếu thì sử dụng cái hộp tròn mang về nó dễ hơn. Sao bạn? Nhìn nó cay chứ sao. Nói thật nha, cứ làm 2 chén. Còn cái chén mắm tỏi tay thường không có ăn hủ tiếu Nam Giang, tôi chỉ làm cái nước mắm giấm thôi. Mà đây có cái chén của cái sốt khô á, để mình làm rồi mình xịt tương ớt vô nữa. Tôm không dám ăn, nó sợ hết. Tim chấm này đi. Hồi nãy có một cái chuyện đó là cải xá bấu là Phú nói lộn, tại nó là cải thảo, mà sao lúc mình nói lại thì bà anh chủ nói cải xá bấu với cải thảo là chung. Mình tự nhiên cái mình bị sững là mình đang không biết mình có sai không. Tại theo mình nhớ là cải thảo là từ cái bắp cải nó khác, còn cái cải xá bấu là từ củ cải muối khác nha. Đúng là cải. Nên nó cũng là có chữ cải thôi, nhưng mà hai loại cải là khác nhau. Đó. Nói chung ăn hủ tiếu Nam Giang là phải có cái cải thảo ăn nó mới ngon. Đó. Xịt tương ớt đầy đủ rồi đó. Sợi hủ tiếu là có màu đen đỏ, nâu đỏ. Và có sốt tấm. Có gì đâu. Có sốt trộn vô thấm á. Thịt bằm. Thịt bằm ở đây là nó hàng to. Từ cái Thường thịt bằm chỗ khác thì nó sẽ nhỏ như cái miếng này. Đó. Rồi. Cái nước lèo. Đúng kiểu ngọt xương luôn á, vừa cái vị thịt, cái vị xương nó cứ lan tỏa cho mình. Hên. Đó mà rớt xuống coi cái nữa là vui lắm. Có không? Chắc 5 giây của mày đâu. Rồi ăn tiếp. Rất là to mà. Trời ơi, hãy múc sa tế. Dọc sa tế nhiễu vào ly cacao. Này, cứ quách 15.000. Vậy không? Bổ đi. Đó, hồi nãy lúc làm là thấy sai nè, nói liền không? Quán cái định khuyến mãi tôi. Nói cái là đổi lại cái cục nhỏ liền. Cục này ngon ha. Vừa có thịt nè, có sụn nè, có mỡ nè. Ngon ha. Ngon. Mình thích nước ăn sụn, nên cái nào có sụn rất là thích. Rồi. Rồi cái cây quạt có thổi tóc qua. Khô ok. Rồi, như sớm giờ mình chưa chia sẻ không gian ha, thì có không gian là sẽ cũng có ở ngoài nữa, khoảng 2 bàn, ở trong thì như vậy. Nói chung cũng thoáng mát. Rồi, thì quán là bán 2 khung giờ, là 6 giờ đến 1 giờ, rồi lại 4 giờ bán tới tối.
có để cho mọi người có thể dễ dàng đến để thưởng thức. Thì ở đây sẽ điểm đặc biệt chính là nấu từ xương, cho nên rất là ngọt xương. Khi mình ăn sẽ cảm nhận được cái vị béo rồi vị ngọt từ tủy thịt này nọ. Và đặt gia vị ở trên bàn rất là nhiều để chúng ta có thể, nếu ăn khô hoặc là chúng ta lạc thì chúng ta có thể nêm thêm, không có sợ không hợp khẩu vị của chúng ta. Ở đây bị một cái thì mình để ý, thì không biết là mọi người có bị hay không, thì mọi người, cái này mình nhắc để mọi người lưu ý thôi. Nếu mình mua mang về á, nếu mà mình ngồi mình để mình kiểm tra lại một chút xíu, mình thấy quán buôn bán hơi đông, đôi khi nhiều khi ra vô có thể sẽ lộn cái phần ăn đó. Mọi người chú ý mình kiểm tra nó vẫn đỡ hơn. Rồi đánh giá tổng quan thì mình thấy giá cả đây cũng ok, về nấu ăn cũng khá là ngon miệng. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.